Hello anh em. Mình vừa mới nhận bộ keycap ACO ASA Clear, tức là cái bộ mà nó xuyên toàn bộ led lên phía trên. Nó khác với lại bộ pudding nhé. Bộ pudding là chỉ có cái phần ký tự và một phần ở dưới. Đây, bộ pudding đây. Mình lấy cái pudding cho anh em xem đã. Nó khác nhé, để anh em phân biệt. Đây, cái pudding thì nó chỉ có cái phần dưới này đó, cái phần trong này là nó xuyên led mà cũng không xuyên hết, nó vẫn là nhựa hơi mờ mờ đúng không đó, với lại cái phần ký tự ở trên là nó xuyên led thôi. Còn cái con clear này thì nó khác hoàn toàn. Nó khác như thế nào thì bây giờ mình sẽ mở hộp để anh em xem. Mình mua mới nhưng mà do shop gói cũng không được cẩn thận cho lắm cho nên nó bị chảy một vài góc, nhưng mà cũng không sao, kệ đi. Ok, bây giờ xem bên trong nó có gì nhá. Đây, giống như một số bộ keycap của Aja. Cái kiểu làm này giống như mấy bộ của Aja, không giống như mấy bộ trước đó mình mua của ACO. Của ACO trước đó mình mua mấy bộ ASA thì đều có hộp nhựa và cũng đựng ở trong khay, cũng đẹp, nhưng mà nó không giống như này lắm nữa. Ok, cái này thì có một cái hộp nhựa nhìn giống như cái hộp của bàn phím hơn là của keycap đúng không? Giống như hộp của KBD Line. Mình mua bộ màu đen. Màu này gọi là màu black. Đây, black. Nó còn có bộ white, bộ màu trắng. Đầu tiên định lấy bộ màu trắng để sử dụng với lại 3098, nhưng mà thấy cái bộ GSA này xài hợp tay quá nên là cũng không muốn đổi. Nên cuối cùng là quyết định mua bộ màu đen để dùng với cái cây màu khói, cây màu smoke của KBD. Một lát mình sẽ gắn lên đây sau test. Ok, bên trong nó có gì? Mình cũng chưa biết nó có gì nữa. Có hình như có 3 khay. Theo cái độ dày này hình như có 3 khay rồi. Sao nào? Khay 1 này. Làm rất là chỉn chu nhé. Bên dưới khay số 1 là có một cái lớp. Cái này là một cái miếng mút, chắc là để chống sốc, di chuyển các thứ thì không bị va đập chống sốc. Này, rất là chỉn chu. Một miếng mút màu đen. Sau đó lại còn một miếng ni lông phủ lên cái bề mặt keycap nữa, chắc là để chống bụi. Mình biết lý do tại sao rồi. Một phần là vì mình vừa thấy là cái keycap này là bóng. Đó, anh em thấy không? Nhựa bóng nhá. Nhựa bóng. Bóng chứ không phải là hơi sần giống như mấy bộ ASA khác. Mấy bộ ASA khác là chất liệu PPT đúng không? Nhưng cái này mình thấy hình như là ABS. Hình như ABS, không biết phải không? Tí mình xem lại. Và bóng nhá, bóng này thì mà lắp lên một cái cây màu đen hoặc là cây màu khói, cây màu smoke thì chắc là nhìn sẽ rất là sang. Một lát mình sẽ thử. Đây, một lớp ni lông này. Đây là khay thứ hai. Khay thứ hai thì chứa 5 pad này, space 7U này, cặp split space và mấy cái phím, ví dụ như cụm R3, R4 của bàn phím full size hoặc là bàn phím 87, với lại cụm âm lượng của các bàn phím 108 phím ấy. Thực ra 108 nó mới là full nhé, 104 chưa phải là full đâu. Đây là khay thứ ba. Đó, giữa các cái khay thì lại có một miếng mút như thế này. Phải nói là ACO làm bộ này rất là chỉn chu. Rồi, mút lại còn ni lông luôn. Ở dưới này là các nút novel, quá trời novel luôn. 2, 4, 6, 8, 10, 12 nút novel, đủ các loại con vật khác nhau. Ok, ship cái này là ship 2U này. Ship 2U cho các bàn phím đặc biệt. Ship 1.75 này. Cái này là Antelet Control FN 1.5U này, cũng cho các bàn phím đặc biệt 1.5U. Còn thông thường thì nó chỉ là 1.25U đấy nhá. Chữ B Secure. Rồi mấy phím chức năng khác. Ok. Bây giờ mình sẽ xem chi tiết nó như thế nào nhá. Đây là cụm alpha này, cụm số và cụm hàng F. Rất là bóng. Anh em thấy cảm giác rất là bóng, nhìn rất là bóng ấy. Cái ký tự in này thì nó in nổi lên,
in nổi. Theo mình thì chắc là in bằng công nghệ laser chứ không phải là đai sắp. Đai sắp tức là in nhiệt, nghĩa là cái ký tự nó sẽ chìm vào luôn cái nhựa của cái keycap. Giống như mấy bộ ASA thì cái đó là in đai sắp, thì cái đó là dùng thì chắc là sẽ cũng khó mà có thể mở được, bởi vì là nó chỉ bóng keycap, nó chỉ ví dụ nó mòn cả keycap thì cái chữ nó cũng chưa bị mòn. Nhưng mà mấy bộ mà in laser như thế này thì có thể là sẽ mòn nếu như mà xài lâu, có thể thôi. Thực ra nó cũng trên lý thuyết thôi, chứ cái bộ OEM của mình ạ, bộ OEM của mình dùng bao lâu nay cũng không mòn được ký tự. Đây, nó bóng luôn mà cũng không mòn. Mình có bộ OEM mình hay dùng trên con KBD ấy. Anh em search lại các video cũ của mình sẽ thấy đó, xài hoài đến nỗi mà bóng cả nút mà chữ có mòn đâu đó, cho nên là chắc là cũng chỉ trên lý thuyết, cũng không biết bao giờ nó mới mòn nổi đó. Bèo chắc cũng phải 2 năm 3 năm ví dụ thế nếu mà dùng liên tục. Có một cái mà mình thấy là có thể với mình nó là cái điểm trừ, còn với anh em thì không biết như thế nào. Đấy là do là cái bộ này nó xuyên hết đó, anh em thấy không, nó trong suốt luôn, nó trong suốt, nó xuyên hết đó. Cho nên là nhìn mấy cái đường gân ấy, mấy cái đường gân ở phía trong ấy, với lại cái chân keycap ấy, đó, nhìn khi mà nhìn từ trên xuống ấy, cảm giác giống như là mình có một cái camera xuyên thấu, nhìn xuyên thấu người khác nhưng mà vẫn nhìn thấy đồ lót ví dụ như vậy nói vui như vậy đó. Nghĩa là mình vẫn nhìn thấy cái xương với lại cái lõi của trụ keycap từ trên xuống, nếu mà nhìn từ trên xuống. Cái này ấy, nếu mà bình thường nhé, không mở đèn, không mở led thì có thể nó sẽ hơi ẩn, nhưng nếu mà anh em mở led thì sẽ có thể là sẽ hơi khó chịu với cái này. Một lát mình sẽ lắp lên bàn phím và mình sẽ thử led để xem là nó có cái sự khó chịu đấy không đó. Theo mình thì là có thể mình sẽ khó chịu. Đây là Space 6.25U. Cái độ dày này thì chắc là 1.5 mà, đúng rồi, 1.5 mm đấy. Rất dày, tức là ngang ngửa với các bộ ASA mà double shot. Cái này thì không phải double shot rồi, nhưng mà cái độ dày tương đương và cái chất nhựa nó cũng chất nhựa tốt, nên là gõ phím thì chắc nó vẫn đầm, và cái tiếng thì nó chắc cũng gần giống như ASA nhựa PBT mà double shot thôi. Thành Space này, Space rất là cân bằng nhá. Space này là anh em không cần phải uốn yếc gì luôn, Space rất là cân. Và cái mức độ hoàn thiện của sản phẩm thì theo mình đánh giá bằng mắt thường ấy, thì nó là tốt, rất tốt luôn đó, rất tốt. Và không biết là có phím nào mà bị hụt một miếng nhựa ở chân keycap giống như một số bộ ASA hay không, nhưng mà cái chân keycap của bộ này nhìn nó rất là đặc biệt, có nghĩa là cái khuôn đổ nó khác với lại những bộ ASA khác và trông nó rất là xịn sò. Ok, bây giờ chắc là sẽ lên phím và thử led, và sau đó sau test anh em nghe thử xem nó như thế nào nhé. Ok, mình sẽ lắp lên cây của con KBD 67 Lite R3. Nó là cái cây smoke nên lắp bộ này thì nó sẽ phù hợp hơn là lắp Aco 3098. Đây, ở đây hôm nay mình đã sử dụng các cái switch mà hỗ trợ xuyên led lên tốt nhất mà mình có. Bởi vì mình hầu như mình chỉ có mấy cái con mà cái phần top housing của nó là nhựa đặc thôi, thành ra nó không tỏa led tốt lắm, nên là hôm nay cố gắng sử dụng hết những con mà có thể tỏa led tốt của mình rồi. Ok, bây giờ mình sẽ lắp phím lên đây, anh em chờ xíu nhé. Cảm giác gắn phím lên nó rất là khó, rất là chắc. Phải ấn cho vào này, xong đó phải ấn mạnh một chút thì nó mới xuống hết nhé. Nếu mà vào khó như thế này thì lát nhổ ra chắc chắn là sẽ rất khó. Đặc biệt là cái cây của mình ấy, thì là cái chân socket nó không được khít cho lắm, nên không phải khả năng nữa, chắc chắn là một lát khi mà mình nhổ keycap thì sẽ có một số switch bị rút lên theo luôn, chắc chắn luôn. Một phần vì nó cũng mới nữa, bộ này cũng mới lấy hôm nay mà chưa lắp phím phát nào. Anh em nghe thử âm này, nghe thử âm này, backspace này. Enter này.
Âm nghe khá đầm đúng không? Nghe khá là đầm chắc. Ok. EC. Cái cây của mình là cây smoke, nhưng mà nó cũng không tối lắm, nên thành ra là lắp bộ này thì cái keycap nó lại tối, nó vẫn tối hơn cả cái cây nữa. Space này, lắp space nhé, xem như này. Anh em nghe space này. Rất đầm, nghe rất đầm, nghe rất là đã. Nó không vang như các bộ ASA cũ mình từng dùng. Rất là chắc, phải ấn mạnh xuống nó mới xuống hết, ấn mạnh, ấn từ từ nó mới xuống hết được. Trong khi là mấy con ghét đỏ này là mấy con mà cái stem cũng nhỏ, lát gắn lên Aco Starfit thì chắc khít lắm luôn. Đây thử, cảm giác rất là chắc, lát nhổ lên chắc chắn là lên suýt luôn. Ship này. Nó không vang như các bộ ASA cũ mình từng dùng. Trước mình dùng bộ Eva 01 bộ màu tím xanh ấy. Bộ mà mình từng dùng trên con TM680 V1 thì nó vang. Sau đó mình còn dùng Blackpink rồi nhiều lắm không nhớ nữa. ASA mà dùng phải mấy bộ rồi. Đợt đó là dùng ASA với lại FSA cùng lúc luôn. FSA thì mình có bộ Black Gold của FL980. Lắp lên nhìn trông cũng sang phết. Nhìn nó giống như một chiếc mấy chiếc limousine đi tỉnh hạng sang, màu đen mà chữ màu vàng. Mấy cái xe đi Vũng Tàu Toàn Thắng hay là Thành Bưởi. Màu này cũng kiểu làm kiểu như này, nền black chữ gold. Màu chữ này là màu gold, màu này không gọi màu yellow đâu. Cái này nó làm kiểu gold này, nhìn nó sang hơn. Rất là chặt, gắn lên mấy con mà cái stem là dạng bốc thì chắc là rất khó để tháo ra. Ví dụ như Starfit này, nó không bốc hẳn mà gắn đã khó như này rồi, vậy thì mấy con kéo bốc cỡ nào nữa. Ở đây hôm nay lại không có kéo bốc, mấy con kéo bốc mới tặng hết rồi. Mấy con kéo bốc red, mấy chục con lâu không dùng đến, tặng. Có một cái đó là cái cụm around của nó thì lại trùng màu, nên thành ra là cả một bộ này nó là một màu luôn, cũng khó phối. Không phối nhìn để cho nó hay được. Lắp lên là đen kịt hết cả cái bàn phím. Anh em nào mà chịu chơi chắc là phải mua hai bộ này xong rồi phối màu trắng với màu đen. Nhìn giống bâu. Bộ bao trắng đen. Mua bộ trắng về phối cái này. Ví dụ là sẽ phối F5, F6, F7, F8 màu trắng chẳng hạn, Around màu trắng chẳng hạn, Enter Backspace màu trắng, ví dụ thế thì trông nó cũng thú vị hơn. Hoặc không thì toàn bộ mode thì sẽ để là màu trắng, toàn bộ alpha thì sẽ để màu đen, rồi hoặc là ngược lại. Thì trông hay nếu mà có điều kiện. Một bộ này hình như Aco đang bán chắc là 700 mấy rồi, không nhớ nữa. Nhưng mà mình mua của một shop quen ở ngoài Hà Nội nên là rẻ hơn. Mà đóng chán quá. Đóng vào đây thì cái miếng bìa ở bên ngoài nó lại bị móp mất ít. Cũng không sao, không ảnh hưởng gì lắm. Phím bên trong vẫn ngon lành, không chảy chụa là được.
Hôm nay gắn keycap lâu tại vì nó chắc quá, ấn xuống phải ấn mạnh, cảm giác nó cực kỳ khít. Và một phần là vì stem của Arco, stem của Swiss Arco nó cũng đã chắc rồi, nó không có bị rung lắc rồi. Gắn cái này nên nó càng chắc chắn, nó càng không rung lắc luôn. Đó. Mấy con ghét thì còn rung này. Đó. Starfit là gần như không có luôn. Mình để Starfit trên con này thì cả hơn tháng nay rồi, không tháo. Thấy hợp với lại con Swiss này. Tiếng nó hơi đanh, nhưng mà mình thích thế, mình thích cái tiếng của nó, thích cái tiếng đanh của nó, chấp nhận được. Lúc xong thì cũng đã không còn pin lá đồng với lại pin lò xo nữa rồi. Hôm trước lúc dùng cho bạn kia một ít, mấy 20 con, không nhớ nó là Arco gì, không nhớ này, hình như là Arco Orange V2, đúng không? Arco Orange V2, mà nó không phải V1 nữa. V1 thì là cái top housing của nó màu cam, còn cái V2 là cái top housing của nó màu trong suốt. Mình cũng chưa coi trên web của Arco xem có cái con đấy không, thấy nó cũng lạ lạ, chắc là V2. Thì cái tiếng pin lò xo của nó kinh khủng luôn. Lần đầu tiên thấy con tiếng pin nó ác như vậy. Nhưng mà lúc xong, lúc kỹ hai đầu lò xo xong thì cũng hết ok. Chưa còn thiếu ship 1.75U. Đây, ship 1.75 đây. Con này có ship 1.75, có ship 2.75 và có ship 2U luôn. Cân mọi layout. Mấy cái phím bên ngoài này để cho mà cùng round thì sẽ phải là cho là mượn cái này đi. Mượn cái ngã huyền này cho lên đây. Vì nó cũng có đeo. Rồi, pay up, pay down. Thôi chắc gắn đại đi. Đại cái cột ngoài cùng này cho nó nhanh. Pay up này, pay down này. Rồi, cái cuối gắn Antelet đi, kệ nó đi, đúng không? Thử nó mà, đúng không? Ok. Đây, cảm giác khá là sang trọng nhá. Nhìn đây, anh em nhìn này. Đó, nhìn rất là mạnh mẽ. Bóng, chính vì nó bóng nên nhìn rất là sang. Đó, bóng này một cái thì chỉ có một cái hạn chế, đấy là nó bị lưu dấu vân tay. Đó, anh em nào mà không khoái cái này ấy, thì chắc là phải có khăn bông để mình vệ sinh, mình lau thường xuyên, chứ không thì nó bám dấu vân tay thì nhìn nó mờ, nó không còn bóng nữa nếu mà gõ lâu. Đó, nhìn rất là sang, đẹp chưa bộ? Đó. Ok, bây giờ thử led nhé, thử led xem như thế nào nhé, xem là nó xuyên như thế nào. Cái bộ gì ta, cái bộ pudding là nó xuyên cũng đã long lanh đẹp lắm rồi, đúng không? Xem cái bộ clear thì nó còn xuyên như thế nào. Màu trắng thì chắc chắn nó sẽ xuyên nhiều hơn màu đen này, nhưng mà màu trắng mà gắn lên cái cây smoke thì nhìn nó kỳ lắm. Ok, mình mở led nhá. Led của mình là mạch xuôi, south facing, cho nên là cái led nó sẽ ở dưới, anh em nhìn thấy đó. Wow, cái này là đêm tối là chắc là cũng lung linh lắm này, đẹp không? Ban ngày ngập ánh sáng mà đã như thế này rồi. Đó, led tỏa đúng đẹp luôn. Thử chuyển nhé, xem chuyển màu, chuyển kiểu cho nó nháy để xem chuyển màu như nào. Đây. Đó, đẹp đúng không? Đẹp. Nhưng mà như khi nãy mình có nói, đấy là có một cái điểm mà mình không thích ở nó. Đấy là nhìn xuyên xuống dưới thì bị vướng vào những cái xương sống, những cái xương của keycap ở bên trong với lại cái lõi. Đó, thành ra cảm giác giống như là nhìn thì tưởng nhìn xuyên được quần áo, nhưng mà hóa ra vẫn bị vướng lại bộ đồ lót. Ví dụ thế. Nói vui như thế, đúng không? Đó. Ok. Đó. Anh em nào chơi hệ led mà kiếm bộ này wood chop luôn, ví dụ dùng cây đen hoặc là cây smoke giống như mình thì mua bộ màu đen, dùng cây màu trắng, cây sáng màu thì nên mua bộ màu trắng. Nhưng mà cái bộ màu trắng ấy, mà dùng với lại cây màu đỏ, chẳng hạn cây màu đỏ, cây màu xanh thì chắc là không đẹp lắm đâu. Mấy cái cây màu thì lại hơi kén keycap, đúng không? Đó, này, buổi tối là chắc là lung linh luôn. Anh em chơi hệ đèn đóm là ngon lành luôn. Đó, đẹp chưa bộ? Đó, bây giờ thử sau test nhé, xem là nó như nào nhá. Để mình hạ cái máy xuống một chút cho âm thanh nghe nó rõ ràng hơn.
Ok. Bây giờ sau test nhá. Tắt đèn nó đỡ nhức mắt nhá. Âm thanh nó khá giống với lại các bộ ASA nhưng mà không vang bằng ASA, nó đầm hơn một chút xíu, đúng không? Đầm hơn một chút xíu. Đó. Rất ổn đúng không? ASA thì nó không bị thấp và không bị tịt tiếng giống Cherry. Cái độ cao thì nó có thể ngang ngửa hoặc là nhỉnh hơn một chút xíu so với OEM. Nhưng mà nó cho cái cảm giác công thái học cao hơn thằng OEM. Đấy là cái phím nó lõm vào giữa, giống kiểu cái vòng cung Parabol đấy, nó lõm vào giữa. Nó giống như SA nhưng mà không cao bằng SA, không quá cao bằng SA. Thành ra là anh em không cần phải dùng kê tay, vẫn có thể gõ được, đúng không? Như SA, ví dụ SHP chẳng hạn, hoặc là Domigi chẳng hạn, thì phải dùng kê tay bởi vì nó rất là cao. Còn ASA thì không cao, đúng không? Bình thường. Đặc biệt là không bị cấn keycap khi mà dùng với lại bàn phím mạch ngược. Một sự lựa chọn chắc là đáng để anh em xuống tiền, nhất là anh em nào chơi hệ đèn đóm. Ok. Xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau.